Chăm vinh đó tân là sân chăm vinh ngay tua này mấy năm mình cái nào mình tên rồi đấy cô này muốn ăn cốt trong hồi nắng nung phải cái đau cây chả luôn luôn vào đó khô cho nó còn đào ngón đào mình tên này mình đây lên thì căn tờ ổn ổn spider
Ồ, con đang hơi